Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn và một ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc, học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Mình là ngôi nhà mơ ước một. Mỗi người trong chúng ta sẽ sở hữu cho mình một cái mảnh đất với một cái diện tích xây dựng khác nhau và nhu cầu sử dụng công năng khác nhau, phải không các bạn? Và kèm theo đó là về cái mức độ đầu tư mà mình có thể bỏ ra để xây nhà là cũng khác nhau. Và chính vì vậy mà ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn một cái mẫu nhà 2 gian 2 mái nhỏ xinh ở nông thôn với cái chiều rộng là 6m và chiều dài là 9,5m. Mẫu nhà này được mình thiết kế rất là đơn giản các bạn, không quá nhiều những cái chi tiết trang trí cầu kỳ phức tạp, nhưng nó vẫn đảm bảo sử dụng công năng đầy đủ như là một nhà cấp 4 bình thường. Pha lẫn ở trong đó là những cái nét hiện đại kết hợp với những nét cổ điển của một cái mẫu nhà truyền thống ở miền Tây. 2 gian 2 mái. Hai mái nhà này được mình gợi ý đó chính là ngói đỏ, nhưng mà trong trường hợp mình có thể điều chỉnh thành cái ngói nhật hoặc là ngói thái màu ghi xám thì nó cũng rất là phù hợp. Nhà 2 mái thì nó cũng mang một cái nét rất là hay và những cái nét rất là cổ điển. Đây có thể nói là nhà 2 mái mà nó mang cái phong cách và dáng dấp của một mẫu nhà truyền thống ở miền Tây. Trong trường hợp mà mình muốn cho nó hiện đại ở cái mái này hơn nữa, trẻ trung hơn nữa thì chuyển sang cái ngói nhật và cái ngói thái nha các bạn. Được thiết kế đầy đủ công năng. Cái phần sảnh trước là rộng 1,5m, chạy dọc suốt cái chiều dài của nhà này là 6m. Một phòng khách, 2 phòng ngủ, một nhà vệ sinh, một khu vực ăn và một cái nhà bếp. Mặc dù diện tích xây dựng không phải là vi mô lắm, không phải là hoành tráng lắm, nhưng mà nó đáp ứng đầy đủ công năng sử dụng cho một cái gia đình trẻ hoặc là một cái gia đình 2 thế hệ mà mình sở hữu một cái diện tích đất khiêm tốn, cũng như là cái chi phí đầu tư mà mình có thể bỏ ra xây nhà nó cũng hạn chế, thì đây chính là một cái mẫu nhà rất hợp lý. Về mặt tiền thì cột được thiết kế là cột vuông các bạn, vì như mình nói ban đầu nhà này nó chính là 2 gian thì là mình sẽ tách ra một gian ở phía bên tay trái là gồm có những cái bậc ở tam cấp và cái phần sảnh ở hàng cửa 4 cánh. Cái phần gian nằm phía bên tay phải thì được làm một cái sảnh và một cái khu vực để mình thư giãn ở đây. Kết hợp đó là tạo nên một cái không gian nó tương đối là nó mát mẻ và nó sinh động, là bởi những cái bùa hoa nó sẽ ôm dọc theo cái sảnh ở phía bên tay phải này. Có thể nói là khi mình hoàn chỉnh xong cái mẫu nhà này mà mình gợi ý cho các bạn ở cái mẫu nhà này thì các bạn sẽ có một cái cảm giác là nó vừa cổ điển và nó kèm theo đó ẩn chứa bên trong đó là những cái nét chấm phá hiện đại, phải không các bạn? Đây chính là một cái sự phối hợp rất là hài hòa. Kèm theo đó là mình muốn mô phỏng lại những cái mẫu nhà mang cái nét truyền thống ở miền Tây, nhưng mà có một cái sự phối hợp nó rất là mới mẻ. Đây là một trong những cái mẫu nhà mà trong cái series về cái chuỗi những cái mẫu nhà truyền thống ở các miền Tây mà mình chia sẻ đến mọi người. Có thể nói đây chính là một cái mẫu nhà truyền thống thứ 3 ở miền Tây, là 2 gian 2 mái. Vì cái chiều dài của cái nhà này nó rất là hạn chế các bạn, cái phần từ tổng hết luôn cái chiều dài của nó là 9,5m, từ cái phần sảnh trở vô đó chỉ là 8m thôi các bạn. Chính vì vậy mà cái việc mà cái phân chia cái từng cái khu công năng của nó cũng rất là khó khăn, vì cái chiều dài của mình nó là hạn chế. Chính vì vậy mà nó cần phải có một cái sự liên thông giữa cái phòng ăn và cái phòng khách, giúp cho cái không gian nó được mở rộng hơn, nó được thoáng hơn. Và khi mình đứng tại cái vị trí mà cái khu vực bếp, mình sẽ phóng một cái tầm nhìn ra cái phòng khách và cái khu vực sảnh và cái phần sân phía trước, giúp cho cái sự tương tác giữa những cái công năng này nó trở nên được tốt hơn. Về cái chiều cao nền đó thì để giúp cho cái ngôi nhà này nó trở nên cao ráo hơn đó, thì mình thiết kế đó chính là 5 bậc tam cấp. 5 bậc tam cấp này với cái tổng cái chiều cao đó chính là 750, giúp cho cái nền của nhà này nó trở nên cao ráo và nó hoành tráng hơn nha các bạn. Vào những buổi chiều thì khi mà không khí trở nên mát mẻ thì mình có thể ngồi thư giãn, đọc báo hoặc là xem phim, hoặc là có thể là lướt phép tại cái khu vực cái phần sảnh ở phía bên
tay phải sẽ tạo một cái cảm giác thư giãn rất là thoải mái ở cái khu vực này. Mặc dù cái chiều rộng của nó chỉ là 1,5 m, nhưng mà sẽ đặt một cái ghế và một cái bàn trà ở cái khu vực này. Đây chính là một cái điểm nhấn ở cái mặt tiền này mà mình muốn gửi đến mọi người. Như mình nói ban đầu, nhà này mình lấy cái phong cách cổ điển pha lẫn với hiện đại, chính vì vậy và cái phần cửa là mình sẽ thiết kế đó chính là cái cửa nhôm xin pha màu trắng các bạn. Kèm theo đó là vì cái diện tích và từng cái công năng một của mình nó hạn chế, chính vì vậy mà mình sẽ thiết kế những cái cửa sổ đôi nhỏ nha các bạn, làm cho cái ngôi nhà mình nó trở nên rộng hơn và nhiều cái cửa hơn, thì nó giúp cho cái ngôi nhà mình cái chiều dài của nó sẽ được dài hơn. Về phần cửa sổ thì được thiết kế đó chỉ những cửa sổ nhỏ là 60 nhưng cho 1,6 m nha các bạn, làm cho cái ngôi nhà của mình nó lưu thông gió và ánh sáng trở nên tốt hơn, và giúp cho từng cái không gian một nó đều ngập tràn gió và ánh sáng tự nhiên hết. Cái điểm nhấn mà mình muốn gửi đến nữa đó chính là tại cái khu vực bếp thì mình sẽ đặt những cái cửa sổ dài nằm ở trên đỉnh của cái kệ bếp nha các bạn. Với một cái mẫu nhà nhỏ xinh như thế này thì đáp ứng đầy đủ nhu cầu sử dụng công năng của gia chủ, kết hợp với đó là một cái khu vườn rộng bao phía xung quanh, kết hợp với cái phần sân và hàng rào nữa, sẽ rất là hoàn thiện và sẽ là một cái mẫu nhà mà khi xây dựng xong sẽ không làm thất vọng gia chủ. Sau đây mình chia sẻ một phần mà bà con mình rất là quan tâm là về cái phần cái chi phí xây dựng của một cái mẫu nhà cấp 4 phong cách bán cổ điển là như thế nào. Thì mình chia ra làm hai phần. Phần thứ nhất là nhân công thì nó sẽ dao động từ 1 triệu cho đến 1.200.000 một mét vuông. Còn về hoàn thiện một cái mẫu nhà cấp 4 này thì nó sẽ dao động từ 4 triệu cho đến 4,2 triệu. Tuy nhiên trong cái trường hợp mà mình lợp ngói thì cái chi phí này nó có thể tăng lên nha các bạn. Và nếu như mình lợp chi phí của mình hạn hẹp thì mình có thể là lợp ton. Về cái vì sao nó có sự dao động chi phí như vậy các bạn, thì nó còn tùy thuộc rất là nhiều vào cái cách mà mình trang trí. Có thể là sử dụng vật liệu bình dân hoặc là sử dụng các vật liệu trang trí cái nội thất là nó cao cấp thì cái giá mình nó sẽ thay đổi. Nhà 2 gian 2 mái ở những cái thập niên 60, 70, đây chính là một cái mẫu nhà kinh điển ở miền Tây các bạn. Và ở thời điểm đó lúc mình còn nhỏ, khi là mình đi đâu mình cũng bắt gặp cái mẫu nhà này. Tuy nhiên ở thời điểm bây giờ thì cái mẫu nhà này nó cũng không còn tồn tại nhiều nữa các bạn, vì nó đã hết cái tuổi thọ, cũng giống như là nó phát huy hết cái vai trò của nó. Chính vì vậy mà mình muốn mô phỏng lại những cái mẫu nhà 2 gian 2 mái ở miền Tây, mục đích là làm kỷ niệm, cũng giống như là nó nằm trong cái series về những cái chuỗi những cái mẫu nhà truyền thống mà mình sẽ thực hiện trong cái thời gian tới. Hy vọng thông qua cái video mà mình chia sẻ nhà cấp 4 nhỏ xinh với cái chiều rộng là 6 m, chiều dài là 9,5 m, gửi đến bà con, cô chú bác và anh chị có sự tham khảo, sự lựa chọn về một cái mẫu nhà 2 gian 2 mái ở miền Tây để mình có thể lựa chọn tham khảo trước khi xây dựng cho mình một ngôi nhà như mơ ước. Nếu như những gia chủ nào mình yêu thích cái phong cách cổ điển thì mình sẽ giữ nguyên cái phần mái là ngói đỏ. Còn nếu như mà mình thích cái phong cách hiện đại trẻ trung thì có thể chuyển sang ngói Nhật và ngói Thái. Có thể nói đây chính là một cái mẫu nhà cấp 4 2 mái nhỏ xinh phải không các bạn? Không cần phải xây dựng với một cái diện tích quá vi mô, quá hoành tráng. Chỉ cần một cái diện tích ngôi nhà nó vừa đủ và đáp ứng cái nhu cầu sử dụng công năng cần thiết của một cái gia đình. Đó chính là cái điều mà gia chủ nào cũng mong muốn phải không các bạn? Video của mình đến đây là xin kết thúc và bây giờ xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau.